hoạt động xá lợi tóc của chùa Ba Vàng vi phạm luật tín ngưỡng, tôn giáo và pháp luật về xuất nhập cảnh, hoạt động triển lãm, quy định của nhà nước về tập trung đông người ở nơi công cộng. Theo thông tin từ Ban Tôn giáo Chính phủ, ngày mùng 4 tháng 1, Thứ trưởng Bộ Nội vụ Vũ Chiến Thắng đã chủ trì cuộc họp với các bộ, ban, ngành trung ương, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh và Giáo hội Phật giáo Việt Nam về việc chùa Ba Vàng tổ chức trưng bày vật thể được gọi là xá lợi tóc Đức Phật gây xôn xao dư luận. Tại cuộc họp, các đại biểu đã thảo luận, đưa ra nhận định về sự việc, kết quả rà soát, xác minh theo chức năng, nhiệm vụ của từng cơ quan, chỉ ra căn cứ pháp luật và đánh giá mức độ vi phạm pháp luật của sư trụ trì. Theo bà Nguyễn Thị Hạnh, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh, hoạt động diễn ra tại chùa Ba Vàng từ ngày 23 đến ngày 27 tháng 12 đã thu hút khoảng 50.000 người tham dự. Trong khi nhà chùa trước đó thông báo với Ủy ban Nhân dân thành phố Uông Bí dự kiến 20.000, 25.000 người. Hoạt động trưng bày vật thể được gọi là xá lợi tóc Đức Phật của chùa Ba Vàng là hoạt động triển lãm, vi phạm Nghị định 23/2019 về hoạt động triển lãm. Lãnh đạo Quảng Ninh khẳng định, hoạt động này cũng chưa đáp ứng quy định về chủ thể cũng như thời gian đăng ký theo luật tín ngưỡng, tôn giáo và Nghị định số 162/2017 quy định chi tiết một số điều và biện pháp thi hành luật tín ngưỡng, tôn giáo. Tỉnh Quảng Ninh sẽ sớm đưa ra xử lý nghiêm khắc theo đúng quy định. Đại diện Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Quảng Ninh bày tỏ rất buồn vì 3 lần phải họp để giải quyết các vụ việc liên quan đến chùa Ba Vàng. Việc chùa Ba Vàng rước, tổ chức cho chiêm bái xá lợi tóc của Đức Phật, chùa Ba Vàng không báo cáo và xin phép nên Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam thành phố Uông Bí và tỉnh Quảng Ninh không biết. Phát biểu kết luận cuộc họp, Thứ trưởng Bộ Nội vụ Vũ Chiến Thắng thống nhất với các ý kiến phát biểu của đại diện các bộ, ban, ngành, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh và Giáo hội Phật giáo Việt Nam về việc cần phải xem xét để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật và hiến chương Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Ông Thắng yêu cầu xem xét những hoạt động của chùa Ba Vàng và Đại Đức Thích Trúc Thái Minh thời gian qua, nghiêm khắc chấn chỉnh, xử lý các vi phạm theo hiến chương và quy chế của giáo hội, không để ảnh hưởng tới sự ổn định xã hội và uy tín của Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Căn cứ theo quy định của pháp luật, hoạt động của chùa Ba Vàng đã vi phạm Điều 43, Điều 48, Điều 50 của Luật Tín ngưỡng, Tôn giáo và pháp luật về xuất nhập cảnh, hoạt động triển lãm, quy định của nhà nước về tập trung đông người ở nơi công cộng. Thứ trưởng Bộ Nội vụ đề nghị Giáo hội Phật giáo Việt Nam tăng cường công tác quản lý chức sắc, chức việc, nhà tu hành, kịp thời có biện pháp chấn chỉnh các hoạt động trong toàn giáo hội, đảm bảo đúng chính pháp của Đức Phật, hiến chương của Giáo hội Phật giáo Việt Nam và pháp luật của nhà nước. Chiều ngày mùng 4 tháng 1, Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam họp tại chùa Quán Sứ, Hà Nội để xem xét kỷ luật đối với Đại Đức Thích Trúc Thái Minh, trụ trì chùa Ba Vàng, tỉnh Quảng Ninh, liên quan đến việc trưng bày xá lợi tóc Đức Phật. Thượng tọa Thích Đức Thiện, Phó Chủ tịch kiêm Tổng thư ký Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam, cho biết Đại Đức Thích Trúc Thái Minh đã nhận lỗi trước giáo hội, tăng ni và Phật tử về vụ việc bị dư luận chỉ trích, ảnh hưởng đến uy tín của giáo hội và khiến dư luận hoang mang. Đại Đức chủ trì chùa Ba Vàng cũng đã sám hối trước chư tôn Đức Ban Thường trực Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Chùa Ba Vàng nói gì về thông tin xá lợi tóc Đức Phật là giả? Trước thông tin xá lợi tóc Đức Phật là giả, chùa Ba Vàng lên tiếng phản bác và cho rằng việc đưa tin chùa mua cỏ pili làm xá lợi giả để lừa đảo nhân dân, Phật tử là sai sự thật. Cũng liên quan sự việc này, Ban Tôn giáo Chính phủ trước đó đã tham mưu Bộ Nội vụ có văn bản đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh chỉ đạo các cơ quan chức năng ở địa phương kiểm tra, xác minh lại. Ban Tôn giáo Chính phủ cũng có văn bản gửi Giáo hội Phật giáo Việt Nam đề nghị thẩm định nguồn gốc xá lợi tóc Đức Phật được trưng bày tại chùa Ba Vàng để có thông tin chính thức về sự việc. Sau sự việc gây nhiều ý kiến trái chiều, Ban Tôn giáo Chính phủ đề nghị Giáo hội Phật giáo Việt Nam chỉ đạo Ban Phật giáo Quốc tế và Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Quảng Ninh chấn chỉnh các hoạt động không đúng với truyền thống của Phật giáo. Chúng tôi đến làm việc, kiểm tra tại chùa Ba Vàng thì xá lợi tóc Đức Phật đã được đưa về Myanmar rồi. Đây là hoạt động của các tổ chức tôn giáo, giáo hội trong nước và ngoài nước, còn chúng tôi chỉ quản lý các hoạt động về mặt nhà nước thôi, lãnh đạo Ban Tôn giáo tỉnh Quảng Ninh thông tin. Cũng liên quan đến sự việc trên, trước đó,
lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh đã giao ban tôn giáo tỉnh này và chính quyền thành phố Uông Bí làm việc với chùa Ba Vàng về thông tin xá lợi tóc Đức Phật tự chuyển động. Theo thông tin trên website của chùa Ba Vàng, đây là một trong 8 sợi tóc Đức Phật tự tay nhổ trên đầu mình, trao cho 2 thương gia người Myanmar từ hơn 2.600 năm trước. Xá lợi tóc Đức Phật được lưu giữ hàng nghìn năm tại Myanmar, này xuất hiện lần đầu tiên tại chùa Ba Vàng. Bắt nguồn từ nhân duyên Đoàn Chư Tăng, Phật tử chùa đến chiêm bái xá lợi tại chùa Parami và bảo tàng xá lợi Phật quốc tế Parami, Myanmar. Có lời mời Hòa thượng trụ trì chùa Parami về chùa Ba Vàng dự lễ kính mừng 765 năm Phật Hoàng Trần Nhân Tông đản sinh. Trải qua hơn 2.600 năm, sợi tóc vẫn còn nguyên vẹn. Hàng vạn nhân dân, Phật tử đã tận mắt chứng kiến sợi tóc quay liên tục với nhiều hình dáng khác nhau. Dù xung quanh không có gì để căng kéo hay điều khiển, khác